sugar sweet. Don't let nobody touch it unless that somebody's me. I gotta be a man, there ain't no other way. 'Cause girl, you're hotter than a Southern California day. I don't wanna play no games, you don't gotta be afraid. Don't give me all that shy shit, no makeup on, that's my sugar. Yes, please, come and put it down on me.
nay cũng có một số người Tây nữa, bởi thế nghi lễ ngày hôm nay sẽ là song ngữ tiếng Anh lẫn tiếng Việt. Ladies and gentlemen, my name is Joseph Nguyen, and I've been given a great honor of being this morning's event host as we gathered here to celebrate the love of the bride and groom. Kính thưa toàn thể quý vị, được sự ủy nhiệm của hai họ, chúng tôi là Joseph Hiếu Linh. Sáng nay với vai trò là sứ môn viên, chúng ta quy tụ lại nơi đây để mừng tình yêu của cô dâu và chú rể. Thưa quý vị và các bạn, đó là Tony và Anny. Chúng tôi nhận thấy có sự hiện diện rất đông đủ của thành phần gia đình bên nhà trai cũng như là thành phần bên nhà gái và các bạn bè. Xin tất cả chúng ta dành một tràng pháo tay thật lớn để chúng ta chào mừng nhau. Can we start with a massive round of applause to welcome each other? Thưa quý vị, ông bà và anh chị em, nghi thức ngày hôm nay là một nghi thức rất là tuyệt vời. Đây là đạo nhà nho có gửi lại cho chúng ta nhằm nâng cao câu nghĩa vợ chồng. Và đây cũng là cơ hội nữa để cho cô dâu và chú rể tỏ lòng hiếu thảo, biết thương mến cha mẹ và kính nhớ tới tổ tiên. What we're about to witness this morning, ladies and gentlemen, is a very ancient tradition. It emphasizes the importance of marriage, and more importantly, an opportunity for the children, primarily the bride and groom, to show their respect to their ancestors as well as their family elders. We will see that later on at the actual worshipping ceremony and the tea service. Now, ladies and gentlemen, in every single tea ceremony, there needs to be an initial dialogue between both families. I'm about to pass my microphone over to the groom's father, who would like to say a few words. Bao giờ cũng vậy, thưa quý vị, trong nghi lễ vu quy cũng có sự đối thoại nho nhỏ nào đó giữa gia đình đôi bên. Bởi thế trong giờ phút này con xin được phép nhường lại microphone tới thân phụ, tức là cha của chú rể, với đôi lời ngỏ lời xin dâu cũng như là trình xính lễ. Xin tất cả chúng ta dành một tràng pháo tay thật lớn. Ladies and gentlemen, big round of applause. Father of the groom. Kính thưa hai họ, hai bên tham gia cũng như là đầu mỏ hai họ. Hôm nay là ngày lành Tết Tốt. Gia đình chúng tôi cũng như gia đình bên nhà gái đã thống nhất ngày tốt tháng lành để chọn ngày kết hôn cho hai con chúng tôi. Không gì hơn ngoài tục lệ của người Việt chúng ta luôn có những cái đại lễ đem tới tình với nhà gái và mong muốn sự vui vẻ nhà gái đón nhận phần quà về của nhà trai chúng tôi. Ôm sát. Yeah. Và thưa quý vị và các bạn, giờ đây với lời đáp từ, con xin được dừng lại microphone tới chú Lợi, tức là thân phụ của cô dâu. Ladies and gentlemen, we have witnessed, we have heard the formal proposal from the groom's father. Here comes the formal response from Annie's father. Big round of applause, ladies and gentlemen, Mr. Nguyen. Anh đã chị dân lễ dân đây, tôi xin chấp nhận. Yeah. He said yes, ladies and gentlemen. Xin thưa bố bên nội ngoại, cũng theo phong tục mình, dù là ly hương nhưng vẫn giữ được cái truyền thống của người Việt mình. Chi tôi xin thay mặt cho họ nhà ta để mở buổi lễ để tình nhà gái. Ladies and gentlemen, next up is the actual gift unveiling. So we have the groom's father who will be taking this honor. Đầu tiên gia đình tôi sẽ gặp long phục để đến tình nhà gái. Kế tiếp cầm long phục là chúng tôi xin tình rượu. Kế tiếp là chúng tôi xin tình trà. Tiếp tôi xin tình
chả, nem. Và kế tiếp chúng tôi xin trình bánh. Và cuối cùng xin trình là quả trái cây. Và giờ đây đã đến giờ rồi, con xin phép mời người đại diện cho gia đình nhà gái vui lòng và dẫn con dâu bước xuống để chào đón tất cả cũng như là để chào chú rể. So, once again, invite our family members to return to where they were, and also our friends as well. Because next up is the lighting of the candles. Kế đến thưa quý vị và các bạn là nghi thức thắp nến long phục rất là đặc biệt, rất là đẹp mà bên nhà trai có đem tới. Thành ra giờ đây, nếu mà quý anh quay phim nữa muốn thì ở đây chúng ta đang thực hiện nghi thức lên đèn. Vô trong đây, vô trong phía trong nó đứng chụp. Xin mời anh quay phim. Để dưới trước đi nha, để dưới trước, cho đứng trước đi. Okay, Anny and Tony, I'll invite you to turn this way just to witness what's going on here. And we have the beautiful dragon and phoenix candles, symbolizes male and female. And the parents are taking their time. Reason being is very important that we get this right. Cạn quá, để giấy dưới nha. Để có xé ra. Lông phụng á, lông bên phải bên trái vậy. Lông bên phải nha, đúng rồi. Xây mặt hướng này đúng không? Đúng rồi. Đẹp rồi. And ladies and gentlemen, I'd like to announce it's officially 9 a.m. auspicious hour this morning. Being round up for the bride and groom, we achieved it! I think bride and groom, without further ado, before we proceed any further, I'd like to invite you to have one final respectful bow towards this altar over here. Thank you so much. Thank you, because it symbolizes your happiness in your married life. Thank you so much. Now, bride and groom, I would ask you to turn this way so we can all see you. Thưa quý vị và các bạn, giờ đây chúng tôi xin được phép chấm dứt nghi lễ gia tiên cũng như là nghi lễ tôn giáo theo truyền thống của gia đình của bên. Thì trong giờ phút này kế đến thì thưa quý vị và các bạn, trong một số xính lễ ngày hôm nay thì chúng tôi nhận thấy có một số nữ trang tặng riêng cho cô dâu trong ngày hôm nay, trong ngày vui trọng đại này. Ladies and gentlemen, next up is the presentation of jewelry ceremony. Personally given to be presented to the bride by the groom's mother. Xin mời tất cả chúng ta cùng in the meantime, looking for Lynn, maid of honor.
The bride enjoying this moment. The groom is doing a good job supervising as well. There you go. Khám đứng qua đó luôn khám. Sắp qua bên đây bên rẽ hả? Mời anh chị đứng, anh Bình đứng xích vô luôn. Đó, anh chị đứng vô đi. Chị đứng trong. Rồi, chị Ly, có đây. Cà vạt anh Bình, cà vạt. Và xin mời chúng ta chụp một tấm hình lưu niệm này đó có cô dâu chú rể cha mẹ đôi bên. Taking a very special photograph here to capture this moment. Bride and groom, both parents. Wow. Và được biết là bên phía nhà trai đến từ Canada nữa. Wow. Yeah. That deserves a thing right. Thank you, Robert. We should have him in every single tea ceremony from now on. Khai và đang đi chờ đợi. Con xin được phép mà mời hai ông xu nhé. Hai ông xu bước lên và bắt tay nhau, bắt đầu từ ngày hôm nay nhận thành su giai formal handshake of both fathers. Big round of applause. Anh xin mời hai người mẹ luôn, chúng ta nhìn một tràng pháo tay lớn cho hai người mẹ luôn. Thank you very much. Sau đây thưa quý vị và các bạn là nghi lễ tòng phu, cũng còn được gọi là dân tràng nữa. Đấy là cơ hội để cho cô dâu với chú rể có thể ra mắt từng thành phần trong gia đình, cũng như là nhận nơi tất cả quý thành phần người lớn, tất cả những lời nhắn nhủ trong ngày hôm nay, lời chúc tốt đẹp gửi đến cho cô dâu với chú rể. Robert and Lynn, thank you so much. So, Robert, I'm going to ask you to hold the heavier tray. And Lynn, I'm going to ask you to continuously later on pour the tea on the cups to help the bride and groom. Okay. Và đang khi chờ đợi bà đó thì người kế tiếp là lầu tùa cũ và lầu tùa kiểm xin chuẩn bị. And here she is, ladies and gentlemen, grandmother of the bride. Hello, good morning, chào bà. Cảm ơn bà. Cảm ơn cậu. Dạ, chào bà. Hôm nay ngày vui vẻ. Quá vui gặp bà là vui rồi. Rồi, con xin được đó bà chọn chỗ ngồi nhé. Bride and groom, please stand directly opposite to grandma and collect and accept these two. Đó, mời bà hai ly luôn nhé. Khoan. Hai đứa đứng hai bên đi. Bây giờ please stand directly opposite to her and đó. Khoan. Cúi xuống ha. Ồ. Okay. Anh chị mời bà nhé. Anny mời bà đi. Đó. Mời bà. Đó. Dạ, trong đây. Đó. Rồi đến xin Tony nữa. Tony mời bà. Đó. She seems to like it. There you go. Bà nói của Tony ngon hơn. Thì con mời bà có muốn nói gì không? Nhiều chút nha. Ta phải nhìn nào. Cho nhìn qua chút nữa thì tao xin đi tao đám gái chứ chồng nó xin được nó vợ chồng hạnh phúc thương điều với nhau. Dạ, xin mời lầu tùa cũ và lầu tùa kiểm tham món rau. Và xin được lầu xói ý và lầu xói tỉa xin chuẩn bị luôn. Dùng máy tôi
Ok. Đó. Take a photograph first and offer tea. Alright, xin mời cô dâu một chút để chào mời trà nhé. Rồi đó. Rồi cô có chú nói gì không? Dạ sự như 100 năm hạnh phúc. Ôi giời ơi, tôi Đó. Thank you very much. Xin cảm ơn rất là nhiều. Chúng ta dành một tràng pháo tay thật lớn cho Lào Tô Tử và Lào Tô Kiểm. đứng chụp cái hình đó, đứng sát vô này. Một tấm hình nữa nhé. Đó. Ok. Nó làm mình đã lộn xộn. Rồi, cái đến xin mời Lào Xối Ý và Lào Xối Tỉa. Đó. Và xin Lào Xối Cố và Lào Xối Kiểm chuẩn bị. Đó. Rồi, xin mời ông, xin mời bà ngồi xuống. Vô hết trường không hình, rắc qua đã ngồi phim vô hết rồi này. Đứng nửa lưng vô hết rồi này. Robert and Lynn, great job. Thank you so much. Xích vô đây. Rồi. Rồi rửa đi. Mời rửa đi. Biết không? Ông bà nói gì không? Quay lại Anny. Đó, luôn sát. Hai cháu 100 năm hạnh phúc. Nhiều sức khỏe mau sanh cháu. Rồi xoay lên chụp cái hình nha. Rồi, đây. Cái nữa đi. Đây. Đây, tôi đi. Đây. Thank you very much. Xin cảm ơn rất là nhiều. Và kế đến xin mời Lào Xối Cố và Lào Xối Kiểm. Xin mời. Đấy, Lào chụp cái đàn hòn. Dạ, xin mời ông ta ngồi xuống đưa ra rồi mời đường đưa tiền. Rồi ông ta nói gì không? Con xin. Đứng lại. Chúc cho hai con chập năm hạnh phúc. Anh đứng lại cái đó. Nói đi. Xin chúc cho hai con được chập năm hạnh phúc. Uống 2 hớp là phải 2 cái hồng không? Bữa nay 15. 2 cái. Đó. 2 cái. 2 cái. 2 hớp là 2 cái. Đó, tấm hình nữa. Đó, xin cảm ơn bà rất là nhiều. Và kế đến xin mời cha mẹ của cô dâu, đó là ông Ngô Xuân Lợi và bà Trương Xuân Hương, parents of the bride. Xin mời tràng pháo tay của lớn cho cha mẹ của cô dâu, thưa quý vị ạ. Em rõ rồi em. Anny. Đây nha. Ok. quá cho đồ
buồn quá nhỉ. Anh này quay người lắc mặt quá. Anh này. Wow, ok. First là Tony cũng có quà rồi nhá. Rồi Anny cũng có quà nữa. This dress is tight. And in the meantime, Nguyen and Chapa, you're next. Đứng chụp hình nha. Chụp tấm hình nhá. One more photograph. Xin cảm ơn rất là nhiều. Cái này cho cô ba ở Canada có gửi một cái cô ba có Canada có gửi cái gì Đứng lui là chị. Đứng. Đây là món quà của cô ba từ Canada trao tặng cho cô dâu với chú rể. Xin một tràng pháo tay thật lớn mà trước ống kính chúng tôi xin chào cô ba Canada. Thank you. Kế đến là thành phần ruột thịt của cô dâu. Xin được phép mời gia đình chị gái của cô dâu, đó là chị Mông và anh rể cho bà và cháu Ethan, Alex, come on down. Rất là đẹp phải không quý vị? Hai vợ chồng mỗi người một đứa. Anh đứng xoay chụp cái hình đó nha. Thì chụp hình tấm hình nhé. Rồi ta take a photograph first. With our sporting photographer there. There we go. Alex, hi. Put your hand up. Hello. His face. Okay. Just shaking because it's not out. I just want to say congratulations to Anny, and I wish you a life of happiness and success and a lifetime greatness. Này không thấy mặt. Chụp cái hình nữa nè. One more photograph. Alex, Ethan. Hey, Ethan, look here. Whoa, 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 whoa. Keep looking here. Very nice. Good boy. Next up, ladies and gentlemen, là em cô dâu xin chào đón Wilson, Michelle and Baby Harrison. Okay, now Wilson, Michelle, because you were younger, you won't be offering tea. Instead, you know what? We're gonna change tradition a little bit. Bride and groom, take a seat. Thì là em, thì now Wilson, Michelle, please take 2 cups of tea and offer to the bride and groom. Đứng vô chụp cái hình đó trước đã. Take a photograph first. And one for Michelle as well. Đứng vào luôn em. Đó, đi chụp tấm hình trước nè. Đây nha, tươi nha. Tháo theo. Tháo tay xuống. Đây. Và đăng ký xin tuồng đệ chuẩn bị. Rồi. Ok. Vậy xin sa xin chuẩn bị. Ở bên trái, có phải? Ở bên trái.
Come on, wish you all the best. It's very love. Enjoy it. Hopefully you have kids. And one more photograph before we... Photograph just to make sure. Quay từ từ ha. Đi để đứng vào. Và xin Sa Xín chuẩn bị. Thank you very much. Kế đến xin mời Sa Chệt và Sa Xín. Và xin Sa Chệt và Sa Xín chuẩn bị. Rồi, chụp hình nha. Cười lên. Lên chứ có cười nha. Đây là cháu cùng với cháu trong những phút. 2 năm 2 đứa. Một tấm hình nữa. Rồi xin Soi Chệt và Soi Xín chuẩn bị. Thank you. Xin mời Soi Chệt và Soi Xín. Đó. Và chị ý ở Canada xin chuẩn bị. Okay, one initial photograph first. Chụp hình đấy nha. Chụp hình trước nha. Rồi. Anh chị nói gì không? Cô cũng có nói rồi. Chúc cho năm hạnh phúc năm này mình chúc cháu ở 100 năm hạnh phúc cháu làm tốt bạn. Tấm hình nữa, one more photograph. Tầm nữa nha. Xin mời chị Ý đến từ Canada. Oh, here we go. Này, chụp mấy người hiện giờ này nè. Ở đây nha. Còn đừng nắm để ta chụp. Xin mời. Chụp không ngồi. Xin mời ngồi xuống. Xin tùa Y và tùa tỉa chuẩn bị. Chụp hình trước nhá. Take a photograph first. Here we go. Mời rượu đi. Con cháu tại chưa về đi chứ. Chú Nguyễn đàn công phó sang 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 nhìn bãi thổ tao lão掌声跪着，谢谢。Thank you. Chụp hình nữa nha. Photo. One more. Xin tùa Y và tùa tỉa chuẩn bị. Thank you. Xin mời tùa Y và tùa tỉa. Đó, cảm ơn. Rồi xin Sa Y, Sa tỉa chuẩn bị. Không có đâu đây đó.
Thank you. Đến xin mời Sa Yến Sa Tỉa. Dạ, cảm ơn. Và xin Ngọc Yến Ngọc Tỉa chuẩn bị. Chụp hình trước. Đó. Thank you, anh chị mời nè. Đó. Rồi, chúc mừng. Chúc hai con mau xong sinh cái nhanh nhanh lên. Lớn tuổi rồi. Rồi, xin mời Ngũ Yến Ngũ Tỉa. Và xin tùa cũ, tùa Kim A chuẩn bị. Chụp hình đây. Con chào Nấu trà trộn trộn nước vậy ông ta cũng có chào sinh quý chào sinh quý chào sinh quý sẽ theo họ quay sĩ trong cái xe có bị không chào sinh quý chào để quý sĩ mấy mẹ xe tiệt rồi cái trên nổ cái rồi chính sao cái xe đi quá ta hầu như xe ta cũng nhà quay xe cha bố xe 51 Xin mời tùa cũ và tùa Kim. đó cho xe đó đại ca. Rồi xin Số Yến Sa Tỉa chuẩn bị. lá hạt của nó tại sẽ cả máy tại Thank you. Kính xin mời Số Yến Sa Tỉa. Và xin Tùng Minh chuẩn bị. xuống cây sỏi nữa quá hả Mỹ Thị. Cao à? Cao à? Cao luôn à? Cao à?
chụp hình nữa nha. Xin cụ Minh chuẩn bị. Ngoài rất biết. Đây không có kim gan. Kim bên lại đúng không? Sao đâu? Rồi, cái đến xin mời cụ Minh chuẩn bị nhá. Rồi, xin chào đón cụ Minh. Take a seat. Xin photographer và xin sau cùng xin Y Sinh Xiêm và Tiên Anny chuẩn bị. Ơi anh ơi. Lúc kia. Chuẩn bị on 15. And you're gonna say something? He's a lot lighter. Just say one. Rô chi lại. Hết pin này. Khác. One, two. Bữa nay mấy người vô trong quán rồi tập chứ mà xa đâu đúng rồi. Lấy cái băng dính đi, lấy cái băng dính. Yeah. Taking a photograph with our photographer down there. Thank you. Oh, addition. Congratulations, guys. Thank you. Okay. Now, giờ sau đây chúng mình các bạn là bên phía nhà trai. Thứ nhất, chúng tôi xin được mời song thân của chú rể đến từ Canada. Parents of the groom who came all the way from Canada. Please make them feel welcome with a massive round of applause. Xin chào đón ông Nguyễn Minh Thắng và Lê Thị Nhỏ. Và con xin mời ông và bà. Đó. Chúng ta chụp tấm hình trước. Đi ra từ đây. Thế. Áo cà vạt ở nút ra luôn rồi. Qua đây chụp đi qua đây chụp đây. Ôi đánh rồi. Rồi, ông có nói gì không? Mời rượu đi nhé. Điều hôm nay bà má chúc mừng thì có Trương hả?
cái sáng giờ là bên vợ cậu sẽ tặng quà cho con, nhưng mà ba má muốn rằng á cái quà vật chất hoài thăng cầu, các ba muốn rằng tình cảm hai con mãi mãi trăm năm hạnh phúc. Còn những gì quà tặng hôm nay đó là những vật chất. Ba mong muốn tình hai con, và Anny không hiểu thì con dịch lại cho Anny biết. Tại vì ba mong muốn là hai con trăm năm hạnh phúc chứ không phải vì vật chất. Đứng chụp hình đi. Lên. Thì cảm ơn rất là nhiều. Link, just for now, can you hold on to that train? Because the next person I'm going to announce is the groom's younger brother. His name is Robert! Okay, now Robert, because you are younger, you won't be offered tea. You're going to offer bride and groom tea instead. So Robert, let's take a picture first. Shots. Xin Mary và Kevin chuẩn bị. Okay, Robert, one more picture. Check that out. This is how they pose in Brisbane. Robert, you want to say something? Yeah. Congrats, guys. We couldn't be happier for you guys at all. I think you picked a good one, Tony. It's okay. Congrats, guys. Group hug. Thank you, Robert. And I want you to return to your spot. Next up, ladies and gentlemen, vợ chồng em gái của chú rể xin chào đón Mary and Kevin from Canada. So once again, you won't be offered tea. I'm going to ask you to take a photograph first, and then we'll offer the bride and groom tea. Xin Yi chuẩn bị. So, Kevin and Mary, who would like to start with the microphone? Congratulations, Tony and Annie. Happy for you. Welcome to the Chu Châu family. Kỹ năng nào đó. Thank you. Congratulations. Thank you very much, Kevin and Mary. One final photograph. Và kế đến được mời Yi Nhi đến từ Việt Nam. Wow. Thank you. Okay, so they continue to mời Yi Nhi, Auntie Nhi came all the way from Vietnam. Xin mời chào các bạn với Yi Nhi. Rồi chụp hình cái gì trước nha. Đó. Xong rồi đi. Anh Thông. Thì đưa lên vậy. Đó. Tiếp lên. Rồi vậy chị Nhi muốn nói gì không? Ngộ đi ngộ.
Thưa quý vị và các bạn, sau đây là chúng tôi ghi nhận cũng có một số món quà của những thành phần vai vế bên họ nhà trai từ overseas. Và trước khi đó thì chúng tôi sẽ được mời dì hai đến từ Canada. Wow. Đó, mình chụp hình trước nha. Đó. Chúc mì cho hai câu, chúc hai câu hạnh phúc. Yeah. Cười, tiền vô là cười. Rồi dì hai cũng khi đi thì cũng có mấy chú con gửi quà. Thì trước hết là vợ chồng gia đình của dì Tam con có gửi quà cho con. Gia đình của chị Tam ở Canada gửi hai câu. Rồi kế tới là gia đình của anh Phú cũng gửi quà cho vợ chồng con. Kế đó là vợ chồng của chú Châu. Dạ, chú Châu là cũng Canada gửi hai câu hạnh phúc. Thành ra là một lần nữa trước ống kính xin kính chào tất cả và xin cảm ơn tất cả đã có những món quà rất là đầy ý nghĩa với cô dâu với chú rể. Khi đến xin mời vợ chồng em Sinh Trí và Mỹ Hà đến từ Việt Nam. Bây giờ là cấp em, thành ra là phải mời anh chị trà nhá. Đó. Có cần mình chụp hình ngược lại không? Mời trà phải đưa tiền lại nhé. Đứng chụp hình nè. Ok, kế đến chúng tôi sẽ được mời gia đình chú Liệt có hai em Nhật Huy và Nhật Tuấn đến từ Canada. Ok. Và xin vợ chồng bác Năm chuẩn bị. Bác Năm rồi sau đó là bác Mỹ. Huy đứng lại, Huy. Đứng lại, Tuấn. Quay người lại này. Đó, nó xích vô. Đây, rồi. Cái nữa nha. Ok. Okay. Now, Huy and Tuấn, you want to say something? Congratulations, Annie and Tony. Wish you all the best and all the happiness in the world with your marriage. Congratulations, Anny and Tony. Yeah, I just wish you happy and lots of love. And lots of babies. Sau đây xin mời vợ chồng bác Năm. Bây giờ là cấp lớn, thành ra là sẽ mời hai bác cho chúng ta ngồi xuống nhé. Uncle, Euro Uncle at number 5. Đó. Đi chụp hình trước nè, đó. Rồi xin bác Mỹ chuẩn bị. Rồi, chụp lên đi. Rồi.
Dạ vâng, sau đây xin được mời bác Mỹ, tên là Mỹ mà đến từ Việt Nam. Xin chào đón bác Mỹ. Hai cháu 100 năm hạnh phúc. Và rất gia đình tôi rất vui và hân hạnh được đón tất cả những bạn bè tôi đến từ Melbourne. Và trước hết xin giới thiệu bạn của tôi là anh Đoàn Quốc Việt và vợ của anh. Chúc thầy con trăm năm hạnh phúc. Với lại chúc tất cả bà con ở đây có một ngày rất là tuyệt vời đến với bạn sự này. Nếu không có gì thì thầy con cũng đứng vô chụp đi. Cảm ơn. Và người bạn kế tiếp đó là vợ chồng của Kiên. Xin mời vợ chồng của Kiên. rồi xong. Đứng vô ngồi đúng vào ghế đi, ngồi vô đi. Ngồi vô. Đấy, cái hình này. Đi vô đi. Ơi anh. Và người kế tiếp là cô Yến và con gái của cô Yến đến từ Melbourne. Đứng lại. Và người kế tiếp là ở đây là người bạn của tôi là vợ chồng của Tay đóng đó. Không sợ đi đâu rồi, nhờ sợ cái này. Cảm ơn. Sợ đâu nhờ sợ cái này được đâu. Ngày bên phía nhà trai là đã kết thúc rồi. One last four bên nhà trai, các chú ai nữa không? Anyone missing? Everybody. Bên nhà trai, bên nhà gái xong rồi. Và cũng chính vì thế thưa quý vị và các bạn, trong giờ phút này chúng tôi xin được phép chấm dứt nghi lễ vui vui buổi sáng ngày hôm nay. Trong giờ phút này chúng tôi xin được mời cô dâu và chú rể, tứ thân phụ mẫu, tức là cha mẹ đôi bên, dì dượng chú bác, tất cả mọi người chúng ta cùng quy tụ ở đằng trước cho phần múa lân. Một lần nữa xin tất cả cùng với chúng tôi dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng cho cô dâu và chú rể Tony Anny. So once again we invite bride and I love
smile along. When you cry, my comfort comes. When you walk, I'll be beside you, holding your hands. When the sun come out, we play. I'll never be far away. When you tell me that you love me, this is what I'm gonna say. I love you too, I love you too. I tell you I love you, I love you too, I love you too. I love you. Like the fish loves the sea, like the honey and the bee, like a lizard loves to climb up into a tree, like a bird loves to fly way up in the sky, like a worm loves to go way down low. I love you too, I love you too. I tell you I love you, I love you too, I love you too. I love you. Like the grass loves to be green, and the earth loves to be clean, like the sun loves to shine, and the monkey loves to climb. It happens naturally, and that's the way it's got to be. And the worm still loves to go way down low. I love you too, I love you too. I tell you I love you, I love you too, I love you too. I love you. From the first time that I saw you, I knew that it was true. There'll be a lifelong time to spend around the corner, around the bends, up the hills and through the valleys. No matter how things change, this one thing will remain. I sing it again and again. I love you too, I love you too. I love you too, I love you too. I love you. When the sun come out, we play. I'll never be far away. And when you tell me that you love me, this is what I'm gonna say. I love you too, I love you too. I tell you I love you, I love you too, I love you too. I love you too, I love you too. I tell you I love you, I love you too, I love you too. I love you too, I love you too. I tell you I love you, I love you too, I love you too. Relax and enjoy the ceremony, and children into the shade. We are here today to witness the commitment that Annie and Tony are about to make to each other. A public expression of their love, and to wish them every happiness for their future together. My name is Janet Lomax, and I am a civil celebrant. So on their behalf, I welcome you here to join in the celebration. And I now invite you to sit back, relax, enjoy witnessing their commitment to one another, and enjoy the sunshine and the shade. We have all been invited to assemble here on this happy day to witness the official union of these two lovers, and to join in the public celebration of their joy and delight in finding each other. Let us all be together in friendship and love, sharing this scene and these precious moments which join the couple. Annie and Tony, today you declare publicly before your family and friends the special love that represents how you feel about each other, and choose to commit your love publicly to each other. Today you make this commitment in the presence of your family and friends, because you understand that you do not live alone, but as a part of a larger community. And the support you receive from your family and friends sustains you. May this special love you share continue to blossom in the years to come, and to continue to be sustained by your love for each other, your family and your friends, and thankfully lovely shade, and the commitment you make this day. We need a tissue. Would you like a sip? Their story. Tony is from Toronto, Canada. Yeah. Yeah. Thank you.
And Annie is from Sydney, Australia. They may be worlds apart, but they share the same values and goals. They both love Macca's and KFC every other day, and they value their family and friends. Annie and Tony have found a new love for Haagen-Dazs raspberry and mango flavour. I'm not quite sure what that is. They share the same love of music, but Tony likes it more ghetto and Annie likes it more mainstream. Where they are opposites, they complement each other. Tony is calm and patient, whilst Annie gets the job done. Annie has a reckless drive and Tony likes to take life at a slower pace. Annie is always rushing through life. Tony eats to live, whilst Annie lives to eat. Tony has shown Annie how to relax and calms her, whilst Annie has encouraged Tony to always try new things. Their birthdays are exactly 2 weeks apart, which means it must be destiny. Annie and Tony feel honoured and privileged that you, their close family and friends, are able to share this special day with them. And for this, they give you their heartfelt thanks. So let the celebrations begin. And from Canada too. The asking, Tony. Do you, Tony Nguyen, take Annie no and commit to be forever in love and forever comfort, honour and cherish Annie in times of sickness and health, and forsaking all others be true only to her as long as you both shall live? I do. Annie. Do you, Annie No, take Tony Nguyen and commit to be forever in love and forever comfort, honour and cherish Tony in times of sickness and health, and forsaking all others be true only to him as long as you both shall live? I do. The vows. You fell in love by chance, but here you are today because you're making a choice. You are both choosing each other. You've chosen to be with someone who enhances you, who makes you think, makes you smile and makes your day even brighter. You're about to make promises to each other that you intend to keep. You're going to vow to take care of each other, to stand up for each other, and to find happiness in each other. There's a simple premise to each of these promises that you're vowing to be here today. You're teaming up and saying to everyone, every experience I'm going to have, I want you to be part of. You make me a better person every day. I take you as you are now, tomorrow, and for eternity to come. Even when the day comes that we're old and grey, I promise to always see you with the same eyes and the same heart that I see you at this exact moment. So today, I vow to honour you and respect you, support you and encourage you. I promise to dream with you, celebrate with you, and walk beside you through whatever life brings. I vow to laugh with you and comfort you during times of joy and times of sorrow. I promise to always pursue you, to fight for you and love you unconditionally and wholeheartedly for the rest of my life. I'm the luckiest person on earth to call you mine, and I love you more. From this day forward, I promise you these things. I will laugh with you in times of joy and comfort you in times of sorrow. I will share in your dreams and support you as you strive to achieve your goals. I will listen to you with compassion and understanding and speak to you with encouragement. I will help you when you need it and step aside when you don't. I will remain faithful to you for better or worse in times of sickness and health. I promise to love and cherish you through whatever life may bring us. At this very special moment, we pause to give thanks for all the experiences of life that have brought this couple to this beautiful moment in their lives. We are grateful for the values which have flowed into them
from those who have loved and nurtured them. The rich heritage each brings to this marriage will continue to be an important element in their lives, and now will be shared between them. The ring ceremony. You've both chosen to wear rings as a reminder of these promises. People often say your rings are a perfect circle, with no beginning and no end. But these rings did have a beginning. The stones were formed a long time ago, deep within the earth. Eventually, a series of lucky elements caused them to rise to the surface where someone dug them up. Love is like that. It comes from humble beginnings and through a combination of serendipity and effort. Imperfect beings shape into something extraordinary. It's the process of making something beautiful where there was nothing at all. As you look at these rings over the years, I hope you remember that. You have created something invaluable, and just as I know you'll protect these rings, I'm confident you'll protect the commitments you have made to one another a day. So, will ring bearer and best man Robert please come forward with the rings? Oh, that's a good Canadian joke. Annie? Annie, with this ring, I make you a promise that from this day forward, I will give you all my love, and you shall not walk alone. My heart will be your shelter, and my arms will be your home. As this ring has no end or no beginning, so shall my love for you. As I place it on your finger, I give you all that I am, and all that I shall become. I promise to love and respect and honor you. Let this ring be a symbol of our love. May it represent our today, tomorrows, our future, and our past. As I have given you my heart tonight, so I give you my life to keep. The blessing. Annie and Tony, I would now ask that you always treat yourself and one another with respect, and remind yourselves often of what has brought you here today. Continue to give the highest priority to tenderness, gentleness, and kindness that your marriage deserves. In each of you take responsibility for the quality of your life together. It will be marked by an abundance of happiness. May you continue to make each other laugh, just like them. May you continue to play, and may you always remember the connection that brought you here together on this very day. Declaration. Annie and Tony have declared before us their eternal love and commitment to each other. They have symbolized their deep love by the taking of vows and the exchange of rings. You may now seal the promises you have made to each other with a kiss. On behalf of all present, it is my very great pleasure. I declare them to be the beautiful, amazing couple, Annie and Tony. One more kick. Excellent kissing. Okay, so Agnes is going to play some music that she recorded in her studio earlier. And we have witnesses Robert, Nguyen and Lin Ho. Join us at the signing table. Thank you. I know this sounds crazy, this could be fake, but I'm thinking maybe that you feel it too.
Tell me, are you busy? Theo máy đó. Tell me you can stay. Cause I'm thinking maybe before you travel to outer space, take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you, Rắc. like a dream, I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. Ain't it funny how the time flies? How you here as my wife? Tell me how you mad. 2 hours on the phone. Can't believe we're here now. The whole world was never there. 2 hours on the phone. Now it's not crazy. I told you it's fate. Remember that day as I lay here with you. So how you were busy. I'm glad that you stayed. I still feel the same, yeah. For you, travel to outer space. Take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you, the years just fade away. Like a dream now that I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. 2 hearts in a cold street. 2 hearts in a cold street. 2 hearts in a cold street. 2 hearts just sleep on me. Okay, I just thought yes. Is that awkward? Okay, so that is perfect. I will sign it. There you go. So you go back into the shade over there and then I'll introduce you. Okay. You're mine. I get the urge, but I can't speak. 2 hearts on a cold street. I know this sounds crazy, but this could be fate. And I'm thinking maybe that you feel it too. Tell me, are you busy? Tell me you can stay. Ladies and gentlemen, will you please stand for the beautiful couple? Ladies and gentlemen, I present to you the loving couple, Anny and Tony. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go! Bring me down, can't none
Without further ado, ladies and gentlemen, my name is Joseph Hudin, and I've been given the great honor of being tonight's event host. We're gathered here in this beautiful place at Villa Capri Reception in Cabramatta to celebrate the love of the bride and groom. Được sự ủy nhiệm của hai họ, chúng tôi là Joseph Hiếu Đinh, đêm nay với vai trò là xứng môn viên, chúng ta quy tụ nơi đây để mừng tình yêu của cô dâu và chú rể. Ladies and gentlemen, đó là anh Tony Nguyen, as well as a beautiful bride Anny Ngo. Can we start, ladies and gentlemen, with a massive round of applause as we welcome each other? Chúng ta tin rằng nhờ ơn phúc của ông bà cha mẹ truyền lại mà cô dâu và chú rể Tony và Anny đã gặp gỡ nhau trong một bối cảnh hết sức bất ngờ qua sự giới thiệu của mọi người chú thấy lòng nhau, và ngày hôm nay đã được sự chấp thuận của gia đình đôi bên để chọn ngày hôm nay làm ngày lành tháng tốt. Sự hiện diện quý vị đã có mặt đông đủ trong ngày hôm nay nói lên lòng yêu thương quý vị đã dành không những cho cô dâu với chú rể đôi bên mà cũng như là cho gia tộc đôi bên nữa. Và cũng chính trong giây phút đó, chính trong tinh thần đó, chúng tôi xin được cầu chúc cho tất cả toàn thể quý vị một đêm thật là vui và đầy kỷ niệm với những món ăn thật ngon mà lát nữa đây chúng tôi sẽ serve đến quý vị trước thềm năm mới mừng xuân Canh Tý 2020. Chúng tôi cầu chúc tất cả một năm mới được tràn đầy ơn trên và vạn sự như ý. Ladies and gentlemen, Tony and Anny have met each other very unexpectedly through an uncle. Now, during this time, ladies and gentlemen, Anny knew from the start it was a very scandalous setup. But, however, nonetheless, Anny was drawn to Tony's eyes and his sense of humor. Tony, on the other hand, tells me that he was drawn to Anny's loving and caring personality. Now, this beautiful couple, ladies and gentlemen, have been with each other for more than 2 years. They're very excited to come out and meet every single one of you. And I hope you are also equally excited as well. Let me ask you all, ladies and gentlemen, are we all set and ready to have a wonderful time? Oh, come on, only 3 tables. Ladies and gentlemen, you can do much better. Let me ask all of you, are we ready to have a wonderful time? Thank you so much. That sounds more like it. Now, with the assistance of our DJ tonight, I'd like to draw your attention once again to where I'm standing, because according to Asian tradition, we always begin with the announcement of members of the VIP party, which means immediate family members. Giờ đây để tạo bầu khí thân mật và quen biết lẫn nhau, mời quý vị cùng hướng về sân khấu. Chúng tôi sẽ giới thiệu những thành phần gia đình đôi bên. Starting with the groom's family, we'd like to draw your attention and invite on stage the parents of the groom, song thân của chú rể, đó là ông Nguyễn Văn Khánh và bà Lê Thị Nhỏ đến từ Canada. Ladies and gentlemen, let's give it up for the parents of the groom. Starting from the bottom, now we're here. Starting from the bottom, now my whole team here. Starting from the bottom, now we're here. Starting from the bottom, now the whole team here. Starting from the bottom, now we're here. Starting from the bottom, now my whole team here. Starting from the bottom, now we're here. Now, ladies and gentlemen, next into this we have younger brother of the groom. Kế đến là em trai của chú rể. His name is Robert. Now tonight he's the best man, so very shortly he will join the rest of the family on stage. And next in the list tonight, we have in the house the youngest sister of the groom and her husband, who came all the way from Canada. Please make welcome on stage, Mary and Kevin. Come on down. Starting from the bottom, now my whole team. Yeah, starting from the bottom, now we're here. Starting from the bottom, now the whole team here. Starting from the bottom, now we're here. And here they are, ladies and gentlemen, Mary, Kevin. Yeah, starting from the bottom, now we're here. Starting from the bottom, now the whole team here. Đứng qua bên đây này, rồi ta cắn máy ta không làm được. Sau đây thưa quý vị và các bạn là những thành phần vai vế bên họ nhà trai. Chúng tôi cao lối đến quý vị là bởi vì chỗ sân khấu rất là giới hạn. Thành ra những thành phần sau đây chúng tôi xin được ghi nhận sự hiện diện của quý vị tại chỗ. The following
people are the extended family members of the groom that we would like to have a special mention, special shout out. First, coming all the way from Vietnam, we have dì Nhị đến từ Việt Nam. Đêm nay cũng có sự hiện diện của dì Hay đến từ Canada. Vợ chồng em Sinh Trí và Mỹ Hà đến từ Việt Nam. Gia đình chú Liệt có hai em Nhật Huy và Nhật Tuấn đến từ Canada. Vợ chồng bác Năm, còn bác Mỹ nữa. Hôm nay là quay phim cũng đến từ Việt Nam. Một lần nữa chúng ta dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng và ghi nhận sự hiện diện của những thành phần họ nhà trai, thưa quý vị ạ. Next up, ladies and gentlemen, also with the same track, we now fill this side of the stage with members of the bride's family. Trước hết, thưa quý vị và các bạn, đêm nay chúng tôi ghi nhận sự hiện diện của quả má, tức là bà ngoại của cô dâu. Xin chào đón bà. Chúng ta dành một tràng pháo tay thật lớn. Big round of applause for grandma. Xin chào bà. And kế đến cho quý vị và các bạn, chúng tôi xin được mời lên. And grandma's over there, ladies and gentlemen. One more time, big round of applause for grandma. We don't like to do too much explaining. Stories stay the same through the money and the fame. Kế đến thưa quý vị và các bạn, chúng tôi xin được mời lên sân khấu song thân của cô dâu, parents of the bride, đó là ông Ngô Sơn Lợi và bà Trương Xuân Hương. Xin một tràng pháo tay thật lớn. Ladies and gentlemen, parents of the bride. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now my whole team here. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now the whole team here. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now my whole team here. Immediate family members of the bride. Next up, I call on stage the family of the older sister of the bride. Kế đến chúng tôi xin mời lên sân khấu gia đình chị gái của cô dâu. Please make welcome Mom, her husband, Chaba, and Ethan, Alex. Come on down. I gave you the keys so you bring it right back. I just think it's funny how it goes. Now I'm on the road, $500,000 for a show, and we started from the bottom, now we're here. Started from the bottom. Kế đến thưa quý vị và các bạn là gia đình của em cô dâu, the family of the younger brother of the bride. Please make welcome Wilson and Michelle and Harrison. Yeah, started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now the whole team here. Boys tell stories about the man. Say I never struggled, wasn't hungry, yeah I got it. I can tell you boy, tell me. Once again, ladies and gentlemen, a special shout out to the following extended family members. Xin được một lần nữa ghi nhận sự hiện diện những thành phần vai vế sau đây. Đêm nay có sự hiện diện của Lào Tùa Cũ, Lào Tùa Kiểm, Lào Sói Ý, Lào Sói Tỉa, Lào Sói Cũ, Lào Sói Kiểm, Tùa Bệ, Sa Triệt, Sa Xiếm, Soi Chệt, Soi Xiếm. Đêm nay cũng có sự hiện diện của chị Ý đến từ Canada. Tùa Ý, Tùa Tỉa, Sa Ý, Sa Tỉa, Ngầu Ý, Ngầu Tỉa, Tùa Cũ, Tùa Kiểm A, Soi Ý, Soi Tỉa, Cũ Minh, Y Sinh Xiểm và Tỉa Anush. Xin cảm ơn sự hiện diện của tất cả chúng ta. Một lần nữa thì một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng đại gia đình họ nhà gái cũng như nhà trai. That list was very extensive. Now here comes the fun part, ladies and gentlemen. We this time draw your attention towards my far left-hand side, just behind the giant love sign, because we're about to announce tonight's bridal party, starting with tonight's maid of honor and best man. Giờ đây chúng tôi sẽ giới thiệu thành phần phù dâu, phù rể trưởng. Please make welcome, ladies and gentlemen, Lynn and Robin. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now my whole team here. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now the whole team here. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now my whole team here. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now the whole team here. I done kept it real from the jump. Thank you so much, Robert and Lynn. And obviously Robert, tonight's best man once again, is the groom's brother who came all the way from Brisbane. Finally, ladies and gentlemen,
to make them feel extra special for the most important couple. Important because if it weren't for them falling in love, we will not be here celebrating it. Giờ đây thưa quý vị và các bạn, đối với thành phần cô dâu với chú rể, chúng tôi xin kêu gọi toàn thể quý vị cùng với chúng tôi dành một tràng pháo tay thật lớn, lớn nhất đêm nay để chào đón đôi uyên ương. Let's hit the roof tonight to make welcome the world's newest husband and wife. I give you, ladies and gentlemen, Mr. and Mrs. Nguyen. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team here. I done kept it real from the jump. Living in my mama's house, we'd argue every month. I was trying to get. Once again, congratulations to the bride and groom! Okay, ladies and gentlemen, with everyone at this, with the members of the bridal party, members of both families, everyone together on stage, we'd like to take a quick photograph to capture this special moment. Xin được dùng giây phút này để chụp một tấm hình lưu niệm với tất cả mọi người lên sân khấu. Chúng ta có cô dâu với chú rể, có thành phần gia đình đôi bên. Và đặc biệt ngày hôm nay hơn nữa, thưa quý vị và các bạn, là ekip quay phim chụp hình đến từ Việt Nam. Tonight's video and photographers are family members who came all the way from Vietnam. Their names are Uncle Mỹ and Anh Chí. So thank you so much for being here tonight. So đã chụp hình rồi, thế rồi sau đó xin mời nhân viên nhà hàng vui lòng phân phối tất cả những ly rượu trên sân khấu. Now, ladies and gentlemen, according to Asian tradition, we always begin such a wonderful banquet tonight with an initial toast. So therefore, we invite all our guests to quickly fill their glasses and raise their glasses and beer bottles. Mời toàn thể quý vị cùng rót đầy ly rượu để cho chúng ta có thể gửi lời chúc đầu tiên cho cô dâu và chú rể. Please raise your glasses. Lời chúc đầu tiên đêm nay chúng tôi xin được cầu chúc cho cô dâu với chú rể được trăm năm hạnh phúc. We wish for the beautiful bride and groom forever together. On the count of 3, 2, 1. Cheers. Sau đây thưa quý vị và các bạn, chúng tôi xin được nhường lại microphone tới hai ông xui, tức là thân phụ của chú rể cũng như là thân phụ của cô dâu với đôi lời chào mừng quan khách. As part of tonight's initial formalities, I will hereby pass our microphone to both fathers who would like to address the crowd tonight with their welcoming words. Người đầu tiên con sẽ nhường lại microphone đó chính là thân phụ của chú rể. Xin một tràng pháo tay thật lớn. Let's give it up, ladies and gentlemen. First, father of the groom. Kính thưa quan viên hai họ, thưa bốn bên ở ngoài, cho nên chúng tôi rất cảm động với sự hiện diện của quý vị để chung vui cùng gia đình chúng tôi. Không gì hơn thành thật lời cảm ơn chân thành nhất gia đình chúng tôi gửi đến toàn thể quý vị, và cũng có một buổi tối chung vui cùng gia đình chúng tôi. Thành thật cảm ơn. Chúc mừng năm mới. Next up, ladies and gentlemen, we will pass our microphone to the father of the bride. Big round of applause, ladies and gentlemen, Mr. Ngô. Kính thưa quý vị, thân bằng quyến thuộc, các thân hữu và bạn bè xa gần, xin có đôi lời chào mừng toàn thể quý vị có mặt trong buổi tiệc đêm nay. Sự hiện diện của quý vị để cùng chúng tôi vui với gia đình của chúng tôi đã nói lên lòng yêu thương và quý vị đã dành cho gia đình chúng tôi. Nếu trong việc tổ chức có gì sơ sót, xin quý vị mình bỏ qua. Chúng tôi một lần nữa xin cảm ơn quý vị và chúc quý vị một đêm thật là vui tươi. Cảm ơn. So once again, ladies and gentlemen, both fathers have sincerely showed their appreciation for all our guests here tonight who have joined both families on a special occasion to celebrate the love of the bride and groom. They're also appreciative of not only you being here tonight, but also for your well wishes and for your generous gifts as well. We wish once again
each and every single one of you a fun and enjoyable evening. Speaking of which, ladies and gentlemen, also a special shout out to those who have come from overseas tonight. Đêm nay thì chúng tôi xin được ghi nhận sự hiện diện của một lần nữa chị Ý đến từ Montreal, Canada. We also have a special shout out to Christopher Lee who came from Beijing. Wow! Đêm nay cũng có sự hiện diện một lần nữa những thành phần gia đình của cô dâu với chú rể đã đến từ Việt Nam. We have some Vietnamese relatives as well. And of course, những thành phần đặc biệt là thành phần gia đình nhà trai phần lớn đến từ Canada. We have some Canadians as well, mostly the groom's family. Một lần nữa chúng ta dành một tràng pháo tay thật lớn để chúng ta chào mừng sự hiện diện của nhau. And ladies and gentlemen, this concludes tonight's initial formalities. We now invite members of both families to return to their seats. Giờ đây chúng tôi chấm dứt phần giới thiệu. Chúng tôi xin mời những thành phần gia đình đôi bên chúng ta cùng trở về chỗ ngồi. Một lần nữa chúng tôi xin được chúc mừng gia đình đôi bên cũng như cô dâu và chú rể. Tonight's bridal party speeches. Now the first person I'd like to pass the microphone over is the groom's brother. He came to Australia 9 years ago, but still with a Canadian accent. Ladies and gentlemen, let's give it up for Robert Bestman! Hi everyone, my name is Robert, for those of you I've not met yet. I'm Tony's brother. So they asked me to do this speech and I was touched and honored. And then once I realized that I didn't know what to say, I was like, F word, F word, F word, F word, what am I going to do? So I did what every sensible person would do. I went onto YouTube, I Googled stuff, and I found nothing there that was of use for me. I was just like, what am I going to do now? So I'm just going to wing it. There's a couple of things there in those speeches that people made. First, they would compliment the bride and the groom. So give it up for our lovely bride and groom. Don't they look good tonight? The next thing is they complimented the guests. You guys did great tonight. Some of you scrubbed up pretty good. Some of you not so much. Look at you, Rossi! And then they would go on to sort of tell stories about the bride and the groom. So I first met Anny. I think she came to Brisbane actually. And it was just like, you know, an Aussie thing. It was like state of origin. I had no idea what the heck this thing was. It's like, she came up wearing blue and everyone was in purple and I'm like, alright, what is this? And I was like, okay, she must be quite brave because I thought like, you know, Brisbane, we're all the maroons. And then the second time I met her, she was even braver. The second time I met her, she came to a holiday trip with our family in Europe. Her alone with the New Year's. You saw us coming in. That kind of gives you an idea of what we're like on holiday. And so she holidayed with us. It was great. Like she got along with the family well, and you know she was the perfect sister-in-law. And so we welcomed her into our family. We love her, and that's why I okayed Tony to have her as his wife. My opinion is very important, being his only brother. And so now I'm glad to have Anny as my sister-in-law. She's got to be my second favorite sister, because my favorite sister's over there. And so the next part is telling stories about my brother. I've known him for what, 30-something years now? We grew up together, we fought, we cried, we saw each other naked, both when we were little and when we were big. How much more close can you get with a guy? We went into a hot bath naked together. But of course we only kept eyes on each other, not below. But, you know, I still think I'm bigger. I guess the best thing about sort of growing up with a big brother was he was thinner than me. I was fat, so I never had to get any of his hand-me-downs because they wouldn't fit me anyways. But kidding aside, I looked up to my brother as any sort of young brother or kid brother does. I wanted to be like him, you know. He was my hero, sort of. And then I realized he's not that great anymore.
So like, he's still beating me at everything today, so he's beat me to get a wife now. Now I gotta catch up. Hopefully they have kids soon so that my parents get off my back about getting married. So I think that's all I really need to say to you guys. I mean, like, this is from heart. I'm really glad to have you guys as my siblings. Annie, welcome to the family. My brother, he's my brother. He can be hard sometimes to sort of handle, but you know, you've dealt with him. I'm so proud of you for that. There's no relationship advice I can give them because I'm not in a relationship. The only words that I sort of can leave them with is something I read from Oscar Wilde. And Tony, I think this is good advice for you, but this is what he said. He said, women are made for loving, not for us to understand. I think I'm just going to conclude my speech there. I've taken up enough of your time, so I think if everyone has their glasses filled with something, you know, alcoholic, non-alcoholic, just fill your glasses up. Alright? And then with alcohol, there's only, you know, one way I can do alcohol. And the Viet people probably know what I'm talking about. We only do alcohol one way, so, you know, the Mo Hai Ba Yo. For everybody else, we're going to count up 1, 2, 3, and yell out yo, and we'll drink to Tony and Andy. Alright? Okay, everybody ready? 1, 2, 3, yo! Thanks, everyone. Thank you so much to the best man. Sau đây thưa quý vị và các bạn là lời tâm tình, lời cảm ơn của chú rể. Next, ladies and gentlemen, the microphone will be passed over to the groom. Let's give it up to Tony! Okay, please bear with me. I've lost my voice, but I'll try my best. Guests, family, and friends, I'm delighted that you have found the time to join Annie and me today as we celebrate our love. Being surrounded by you all has made such a difference to us, and we have been overwhelmed by your kindness and generosity. To everyone that helped with making this special day happen, we thank you for your time and effort. Without you guys, we wouldn't be here today. To both moms and dads, thank you for everything. You are our model for what marriage should be. Throughout our lives, we've witnessed many years of laughter, tears, compromise, understanding, and above all, unconditional love. We've learned that marriage is about patience and acceptance. It's about knowing when to say I'm sorry and when to offer forgiveness. It's about being together through the good times and never giving up during the bad. We hope that what Annie and I have is just as special. And to you, the love of my life, where do I start? I never thought I would be standing here today with your ring on my finger. But I am so glad that I am. In you, I have my best friend and my life partner. Thank you for your love, friendship, and support, and the joy you have brought into my life. With you by my side, I have so much hope for the future. I look forward to making our dreams reality and sharing in this incredible journey with you. To everyone, please enjoy the rest of the day and join me in a toast for To Love. Okay, bride and groom, the drill is when we hear the guests tap their glasses, that means they demand a kiss from the bride and groom. So, tap your glasses, ladies and gentlemen, keep going, keep going! Louder, louder, louder! Is it going for it? Are they going for it? Oh, they're taking their time. Louder, ladies and gentlemen! And go for it! Congratulations to the bride and groom. Tony and Annie, will you join me down here as well? Because the next part, ladies and gentlemen, is the cutting of the wedding cake. Sau đây thưa quý vị và các bạn là nghi thức cắt bánh cưới. And with 10,000 hours in the background, bride and groom, we believe that it brings lots of good luck if you're able to cut through the entire cake. Tony and Annie from top to bottom. So whenever you're ready, bride and groom. And at the same time, bride and groom turning towards our camera personnel over here.
Ladies and gentlemen, join me for the ultimate countdown. 5, 4, 3, 2, 1. Congratulations, Brian. Good. All right. Bride and groom, next is the matrimonial champagne ceremony. So, bride and groom, I would ask you to take these 2 champagne flutes and once again turning towards each other. Okay. That's right. And with your arms crossed, bride and groom. And then turning towards your uncle over here who's on the camera. Bottoms up, bride and groom. Let's go. Bride says no, now bottoms up it is. Go for it. Whoa! Okay, so we've witnessed the bride and groom with their speech, with their cutting off the cake. They did kiss a little bit, but who missed out? Who didn't see the bride and groom kiss, ladies and gentlemen? They're all, look at all that. All right. So this time, Tony, I'm going to instruct you to kiss Annie like you've never kissed her before. We want to break the world record, actually the longest kiss ever at Villa Cabrera, the longest kiss in all of your families waiting here. Do we agree, ladies and gentlemen? And if you agree, ladies and gentlemen, once again, please have your glasses and at the same time chant along with me. Kiss, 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 kiss. Let's go. Come on, Tony, until the end of the song. Keep going, keep going, keep going. You can do it. Keep going, come on. No, you're not done yet. Not going anywhere. Louder, ladies and gentlemen. Longer. Kiss. Oh my goodness, congratulations to the bride and groom. Wow, the bride's full on blushing at the moment. Ladies and gentlemen, the night is around and meet the guests at their tables as well. So once again, we'll be back with you very shortly. Thank you very much. Come back in. Rộng đây. Đó, thả tay xuống hết rồi, mất đi. Con bây giờ nói con mấy người quá rồi để nhiều quá.
Ngón không được thì bấm lại. Ngón không được bấm lại. Đủ sáng không cái lời. Đủ sáng không. I believe you. Drink it. Nhanh lên. Rộng ra. Rộng ra, cao lên. Bấm lại, bấm lại. Màu xuống nào, màu xuống nào. Con ốp xuống, rộng ra có ốp xuống là được đó.
Trong giờ phút này cô dâu sẽ tung hoa cưới và khi là cô gái độc thân nào chụp lấy được hoa cưới vào đêm nay biết đâu sẽ thành cô dâu vào năm tới. So as the bride walking down there, because the reason being she's looking for all the single ladies out there. Ladies and gentlemen, whoever the bride volunteers, please don't be shy. Come on the dance floor, ladies. On the dance floor, ladies, come on. Yeah. There's nobody here. Come on, ladies. Let's go. So we'll have the bride here. All the single ladies, please gather around here. What about over here? Ở đây có ai độc thân không? Please. Trời ơi. So Annie, over this side. Any single ladies out there? No? Ladies, yes, she's running over. You've been volunteered, come on! Alright, Annie, what about over here? Yeah, any single ladies here? 1, 2, 3, come on ladies. Wow, single grandma! Alright. Only 2 bouquets to go. On the count of. Actually, me and the groom. Me and you, brother, we're going to do the ultimate countdown. On the count of 7, 6, 4, 3, 2, 1. Get out the way. Get out the way. And we have a winner. Get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way. Congratulations. Let's take a group photograph. Get out the way, bitch. Get out the way. Okay, photographer, chụp hình. Anh Chí, mình chụp hình tấm hình này. Dạ, chúc mừng. Congratulations. Okay. Congratulations. Okay. Một tiết mục lãng mạn nhất trên đêm nay thưa quý vị và các bạn, để cho chúng ta có thể chứng kiến con dâu và chú rể với điệu nhảy đầu tiên thành đôi vợ chồng. Ladies and gentlemen, it just seems like yesterday the bride and groom have just met, and now they're here at Villa Capri in front of family, friends, work colleagues, all gathered here to celebrate their love. And what we're about to witness here, ladies and gentlemen, we're about to witness the bride and groom gracing the stage with their very first dance as man and wife. So without further ado, ladies and gentlemen, please join me for a massive round of applause for the bride and the groom! When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Or will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you
Memories all but gone and no memory fades, and the crowds don't remember my name. When my hands don't play strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, you're soul who could never grow old, it's evergreen. Baby, your smile's forever in my mind and memory. Come on, ladies and gentlemen, we invite everyone to join the bride and groom on the dance floor. Let's go! People fall in love in mysterious ways, and maybe it's all part of a plan. I'll just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand. Baby, now take me into your loving arms, kiss me under the light of 1,000 stars, place your hand on my beating heart, thinking out loud, maybe we found love right where we are. Baby, now take me into your loving arms, kiss me under the light of 1,000 stars. Oh darling, place your hand on my beating heart, thinking out loud that maybe we found love right where we are. Or maybe we found love right where we are. And we found love right where we are. Congratulations to the bride and groom. Ladies and gentlemen, don't go anywhere. It will now be an open dance floor. Let's dance a lot of ways. DJ, take it all. I didn't want you around. Those pretty faces always
just beginning. The place to jump in.